Ok. Xin chào mọi người. Mình ừm, rồi ok mọi người tụ tập lại nha. Trong vòng 2 phút nữa chúng ta sẽ có FOMC của tháng 11 và bây giờ chúng ta sẽ chỉ còn 40 giây nữa thôi. Chúng ta sẽ ngồi đây theo dõi quyết định lãi suất của Cục Dự trữ Liên bang Mỹ. Mức lãi suất căn bản hiện tại đang nằm ở mức 5% và dự báo sẽ giảm 25 điểm. Bây giờ chúng ta sẽ chờ cái quyết định lãi suất này, xong rồi sau đó chúng ta sẽ chém gió chút xíu để vào trong lúc 2 giờ rưỡi, 30 phút sau là chúng ta sẽ chém gió và mình sẽ dịch trực tiếp cho mọi người trong cái buổi họp báo của Idol Jerome Powell. Rồi ok, có rồi nha. Rồi ok. Rồi mức lãi suất được giảm 25 điểm đúng như mong đợi của thị trường. Thì bây giờ mình sẽ theo nhận định của mình á, thì hello Bảo Trần, theo nhận định của mình thì có vẻ như vàng sẽ xuống. Bởi vì sao? Bởi vì sau ngày hôm qua khi mà ông Donald Trump được bầu lên làm tổng thống thì thị trường đang đánh giá là đô la sẽ rất là mạnh và cái giá vàng hôm qua sụt giảm chính vì việc đấy. Hôm qua mình có nhớ không, giảm coi như là bao nhiêu giá, hình như 100 giá, nếu mình nhớ không lầm. Thế thì á, là vàng bây giờ là chỉ chờ cái quyết định lãi suất này, và theo mình nghĩ trong ngày hôm nay vàng sẽ đóng cửa ở dưới mức chúng ta hiện tại, đó chính là 2693. Để chứng minh cho mọi người, hôm nay mình sẽ vô một lệnh sell. Rồi ok. Hello Hoàng Duy. Bây giờ mình sẽ tìm cái bản báo cáo trên mạng để mình có thể đọc cho mọi người. Issue statement. Ok, có luôn nè. Thì như mọi người cũng biết á, thì thực chất ra là trước khi mà ra quyết định lãi suất này thì mình cũng có một chút xíu mong đợi là Fed cũng đã có khả năng là sẽ giảm nhiều hơn là 25 điểm. Mọi người biết sao không? Tại vì cái dữ liệu non-farm vừa rồi nó tệ nhất trong lịch sử đấy. Rồi bây giờ định sell vàng có lời nha, lời được một giá không đáng kể, nhưng thực chất ra là mình đang đặt cược vào GU nhiều hơn. Rồi ok, tất cả đều có vẻ ok. Chắc mình có chút xíu thời gian để mình có thể đọc qua cái bản báo cáo đây. Các chỉ số gần đây cho thấy hoạt động kinh tế tiếp tục mở rộng với tốc độ vững chắc.
Kể từ đầu năm, tình hình thị trường lao động nhìn chung đã dịu đi và tỷ lệ thất nghiệp đã tăng lên, nhưng vẫn ở mức thấp. Lạm phát đã đạt được tiến triển hướng tới mục tiêu 2% của Ủy ban nhưng vẫn ở mức cao. Ủy ban tìm cách đạt được mức việc làm và lạm phát tối đa ở mức 2% trong thời gian dài hơn. Rồi, Ủy ban đánh giá rằng rủi ro để đạt được mục tiêu việc làm và lạm phát của mình là tương đối cân bằng. Triển vọng kinh tế không chắc chắn và Ủy ban sẽ chú ý đến rủi ro ở cả hai phía của nhiệm vụ kép của mình. Rồi, nếu mà mọi người ở đây theo dõi những cái FOMC của mình á, thì mọi người cũng biết là, ờ, cái nhiệm vụ kép của Cục Dự trữ Liên bang Mỹ, đó là một cái gì đó nó rất là chói tai cho bất kỳ ai, đã có học qua về kinh tế học. Có nghĩa là muốn giữ mức, thất nghiệp thấp và cả lạm phát thấp thì cái đó hai cái, ờ, hông phải danh mục, mà đó là hai cái dữ liệu kinh tế mà nó hoàn toàn đối ngược nhau. Có nghĩa là một một cái cao, một cái thấp, chứ không thể nào mà hai cái cùng thấp hoặc là hai cái cùng cùng cao được. Đấy, cho nên là cái việc mà cứ nhắc đi nhắc lại là nhiệm vụ kép của mình trong cái việc mà giữ cả hai đều thấp thì nó rất là hoang đường, và cái lý do duy nhất mà Fed vẫn cứ hay lặp đi lặp lại cái từ là nhiệm vụ kép là bởi vì nó trấn an thị trường, chỉ như vậy thôi. Bởi vì cái người mà đã học qua kinh tế học thì cái số lượng người đó rõ ràng là nó sẽ ít hơn cái số lượng người mà không biết, đúng không ạ? Cho nên vì vậy họ cứ hay lặp đi lặp lại. Rồi tiếp tục nha. Để hỗ trợ cho các mục tiêu của mình, Ủy ban đã quyết định hạ phạm vi mục tiêu cho lãi suất quỹ liên bang xuống 0,25 điểm, xuống còn 4,75 khi xem xét các điều chỉnh bổ sung cho phạm vi mục tiêu cho lãi suất quỹ liên bang. Ủy ban sẽ đánh giá cẩn thận dữ liệu đầu vào, triển vọng đang thay đổi và sự cân bằng của các rủi ro. Ủy ban sẽ tiếp tục giảm lượng nắm giữ chứng khoán, kho bạc và nợ của cơ quan và chứng khoán được thế chấp bằng thế chấp của cơ quan. OK. Ủy ban cam kết mạnh mẽ hỗ trợ việc làm tối đa, đưa lạm phát trở lại mục tiêu 2%. OK, khi đánh giá lập trường tích hợp của Ủy ban của chính sách tiền tệ, Ủy ban sẽ tiếp tục theo dõi những tác động của thông tin đầu vào với triển vọng kinh tế. Ủy ban sẽ sẵn sàng điều chỉnh lập trường của chính sách tiền tệ khi tích hợp nếu có rủi ro xuất hiện, có thể cản trở việc đạt được các mục tiêu của Ủy ban. Đánh giá của Ủy ban sẽ tính đến nhiều thông tin bao gồm các bài học về điều kiện thị trường lao động. Ồ, bao gồm các rồi, cũng như cái diễn biến tài chính và quốc tế. OK. Vậy thì, Fed, ờ, đang nằm trong cái việc, gọi là, họ vẫn không thực sự chủ động, nhưng mà họ sẽ bị tác động bởi thị trường. Ờ, trong những cái bước như vậy thì, Fed đang không có thực sự chắc chắn về những cái quyết định của mình đưa ra, và họ đang nằm trong thế, gọi là, thế bị động, đúng không ạ? Cho nên vì vậy, họ vẫn đang rất là cẩn thận và luôn luôn hello, Nguyễn Hoàng Tú Vy, hôm nay nhìn phong độ của anh. Không phong độ tí nào đâu. Hôm qua Trump lên hôm qua Trump lên thì mình bên công văn phòng mình rất là vui, cho nên là hôm qua mình, ăn mừng cũng khá là sâu. Vì vậy cho nên là nhìn mặt nó tiều tụy chứ sao phong độ được. Với lại hôm nay, mình sẽ thức thêm một đêm nữa cùng mọi người để mình theo dõi FOMC. 2 ngày liên tục như vậy thì, có tốt cho sức khỏe hay không? Hông biết, nhưng mà mình cảm thấy rất là phấn khởi. Rồi, ô kê. Bây giờ chúng ta sẽ bật chế độ chờ trong vòng 21 phút nữa thì có, ờ, chúng ta sẽ có, họp báo của ông sẽ share màn hình cho mọi người.
để mọi người xem. Thì, nay mình cảm thấy là hình như là cũng không có phải nhiều người, thức vào giờ này cho lắm. Cũng có thể là hôm qua cũng có nhiều người giống mình, ăn mừng cái việc, chung thắng thắng cuộc, đúng hông? Đó, rồi, ô kê, ô kê. Ừm, ừm, rồi, vào chế độ, chờ Jerome Powell và mình cũng tin rằng là cũng, đồng thời là vô chế độ coi như là chuẩn bị chốt lời luôn. Mình khá là tự tin vào việc đấy. Hello Bảo Trần. Ờ, Hiếu Ngô chắc mở tí nhạc cho đỡ buồn. Rồi, ô kê. À, ờ, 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 ờ. Nhạc nào được nhỉ?
Rồi mọi người đợi xíu, mình sẽ có bánh mì ơi, lấy giùm tại tay nghe. Hello Nguyễn Phúc. Rồi, ok thì bây giờ theo nhận định của mình về vàng thì có thể là mọi người đã nghe qua rồi, nhưng mà bây giờ mình xin lặp lại. Đó chính là vàng đã vào cái đà giảm là từ ngày hôm qua rồi. Thì mọi người cũng biết là theo lý thuyết là khi mà hạ lãi suất thì có nghĩa là chỉ số đô la sẽ hạ, thì đồng nghĩa với việc là vàng sẽ tăng, đúng không ạ? Thế nhưng đó, mà tại vì hôm qua là do ông Trump trúng cử, và cái việc mà Fed đang nhắm tới cái mục tiêu là bắt đầu là hạ cánh từ từ cái việc mà lãi suất đang cao, thì thị trường đang đánh giá hai yếu tố này là rất là khách quan cho nền kinh tế. Thì vàng từ sáng đến giờ tăng á, thì theo mình nghĩ nó có một cái lý do, đó chính là mọi người cũng có thể là có một vài cái mong chờ là Fed sẽ cắt nhiều hơn là 25%. Nếu như vừa rồi mà Fed cắt nhiều hơn 25%, là cắt khoảng 50 điểm hoặc là 75 điểm á, thì lúc đấy chúng ta sẽ có một cái đợt cho vàng lên rất là mạnh. Thế nhưng Fed đã không làm vậy. Cho dù là cái dữ liệu non-farm, cái dữ liệu việc làm non-farm, việc làm phi chính phủ á, rồi nó best nhất trong lịch sử. Đó, cho nên là hôm nay chúng ta có những cái yếu tố như vậy. Rồi, ok. Tất cả đều có vẻ như là đang khách quan. Rồi, ok, hình như là mình bấm đúng. Rồi, đó.
Ở đây thì như mọi người thấy vào trong các danh mục theo dõi của mình thì ở đây mình có VN Index nè. Mọi người có thấy là ở đây là mình có mức giá 1.300, nó đã đụng vào đây cũng khá là nhiều lần rồi nếu mình bật đến ngày. Đây, ở đây mình có một cái trần 1.300 mà không phá được, và ở đây là mình khá là cảm thấy cái cảm giác của mình có thể mô tả như thế nào nhỉ? Có rất là nhiều người họ đi vào có khá là nhiều người họ đi vào cái thị trường chứng khoán Việt Nam và họ cứ nghe theo lời của những người mà biết bằng họ nhưng mà lại tự bó ngực, tự xưng là nhưng mà sau đấy thì mọi người cũng thấy đó là bây giờ Việt Nam mình làm gì có thanh khoản để mà mình có thể là bứt phá qua được 1.300. Cái việc mà VN Index phá được 1.300 thì cái đó là cái điều dĩ nhiên cho cái chu kỳ kinh tế mới, nhưng mà rõ ràng nó không phải là thời điểm bây giờ. Để mình xem từ giờ tới Tết coi là nó có thể phá được 1.300 này không, nhưng mà rõ ràng bây giờ nếu như các bạn mua ở những cái vùng này thì thực chất ra là nó cũng rủi ro đấy, chứ nó vẫn chưa chắc chắn đâu. Rồi bây giờ mình trở về vàng. Ok, nguyên một cây nến hôm qua từ đỉnh ngày từ 2750 xuống chỉ còn 2753 đúng 100 giá. Rồi đây là vàng. Dầu hôm nay tăng là hợp lý rồi. Nếu mà thị trường mình đánh chưa kịp lắp gáp, nếu như thị trường đang đánh giá là nền kinh tế có thể đang đi lên thì cái việc mà dầu tăng là phù hợp. Bitcoin tăng luôn. Novaland này chắc quên đi nhỉ, không có được. Rồi ok, thì hôm nay chúng ta sẽ theo dõi chỉ số đô la ha. Nguyễn Hoàng Tú Vi, anh nghĩ sao vàng về 2.600? Rõ ràng nếu như mà cho mình hai lựa chọn, vàng về 2.600 hoặc là vàng đi lên 2.800 thì rõ ràng là cái xác suất mà nó xuống 2.600 nó sẽ cao hơn. Bởi vì bây giờ như hồi nãy mình vừa mới phân tích thì vàng bây giờ nó đang có đà giảm mà. Nó vào đà giảm rồi. Cái việc mà ông Trump được đứng lên được làm tổng thống á, cực kỳ tích cực với lại thị trường. Ông Trump, sáng nay mình có nói chuyện với một ông anh làm kinh doanh, thì cả hai anh em đều cùng một quan điểm, đó chính là Trump là một người kinh doanh rất là nhiều những cái mưu mẹo và rất là giỏi. Tuy ông có tật nhưng mà ông cũng có rất là nhiều tài, cho nên là cái việc mà ông Trump đứng lên á, và bây giờ thì lạm phát của bên Mỹ thì nó không phải là cái mức gọi là tối ưu nhất, nhưng mà nó cũng đang ở mức coi như là ok, tạm thời chấp nhận là nó đang thấp. Thế nhưng mà nếu mình nhắc riêng về lạm phát thì ở đây là chúng ta có một vài cái chính sách của ông Trump, tuy là sẽ tăng lạm phát trong ngắn hạn nhưng mà trong dài hạn thì nó sẽ giúp cho đất nước Mỹ nhiều hơn. Cho nên là mình đánh giá là vàng về 2.600 nó sẽ có khả năng nhiều hơn là 2.800. Ở Trần nay like tới mấy giờ vậy anh? Like cho tới khi nào mà ông Jerome Powell mệt thì lúc đó mình tắt. Khi nào ông Jerome Powell phán một câu là mọi người về nhà đi.
Anh nghĩ BTC lên 1.100k không anh? Nếu như mà nói về chu kỳ kinh tế này thì cái việc mà Bitcoin lên 1.000k là hoàn toàn có khả năng. Ví dụ như là bữa vừa rồi năm 2021 đúng không? Nếu mình nhớ không lầm, 2021 là Bitcoin lập đỉnh lần đầu đúng không? Từ từ để mình kiểm tra cái đã. 2024 hả? Là vào tháng 3 2024 thì vào tháng 3 là cái đỉnh cũ của Bitcoin, là mình cứ cho là cái tầm mức coi như là 75.000 đi. Ở đây mình có 74.500 nè. Thì ở cái khúc này là nếu mà chạm ở đây mà mọi người mua vào ở đây thì đu đỉnh là đúng rồi. Là tại vì cái tháng 3 vừa rồi là Fed vẫn đang giữ lãi suất cao mà. Nhưng mà ở trong thời điểm hiện tại á, khi mà Bitcoin đang ở cái mức này thì trong khi Fed đang dần dần hạ lãi suất thì cái dòng tiền mà nó đang kẹt ở đâu đấy là nó đang đổ vào thị trường, thì Bitcoin cũng giống như là các danh mục khác đang có một cái lực lên khá là mạnh. Cho nên vì vậy cái việc mà Bitcoin lên được 100k và không có hồi xuống nữa thì cái này mình đánh giá cũng khá là cao. Còn với vàng á, thì vàng dĩ nhiên là tại vì nếu mà nói về danh mục đầu tư thì vàng với lại Bitcoin nó có những điểm tương đồng, nhưng mà trong thời điểm hiện tại thì mình nghĩ là vàng với Bitcoin có thể là sẽ đi ngược nhau. Hiếu Ngô, vàng về 2k. Đúng, đồng ý với quan điểm này. Ok, tất cả những cái lệnh mình vào đang xanh. Mong rằng là những vị thế của mình là nó sẽ giữ được cho tới khi ông Jerome Powell sau khoảng 3-4 phút nữa ông nói một câu Good afternoon, xin chào buổi chiều. Mà nay giá vàng Việt Nam cũng sập ghê quá anh. Thì đúng rồi, vàng Việt Nam sập là tại vì giá vàng Việt Nam thì ngoài những cái tình huống khác, giả sử như là có những cái chính sách hoặc là có những cái biến động trong nước về mặt chính trị thì hay là mặt kinh tế, thì giá vàng Việt Nam thì thường là đi theo giá vàng thế giới, cho dù là giá vàng Việt Nam đang mắc hơn giá vàng thế giới. Đây 6 triệu một lượng luôn, không kịp đi bán. Ngân hàng Tú Vi không kịp đi bán thì lêu không kịp đi bán. Thì cũng mình trêu vậy thôi, thực ra là mình cũng hiểu là tại sao không bán. Tại vì bữa vừa rồi là chính mình, cho dù là đang team ông Trump, nhưng mà vừa rồi thì mình đã có một cái sai lầm là mình cũng đang đánh giá là bà Harris, cái việc mà cái phần trăm mà bà Harris đi lên thì cũng nhiều hơn. Tại vì sau bà Harris á, là bà được một cái bộ máy khá là mạnh hỗ trợ bà mà. Đó, vì vậy cho nên là em nghe đồn là ông Musk ủng hộ ông Trump. Ủa? Cái này đâu phải là đồn đâu, mà công khai rồi mà. Ông Musk vừa rồi, lãi đậm luôn. Thì mình
phút, đồn gì đúng rồi, rõ ràng luôn mà. Ông Musk vừa rồi là theo mình biết á, là ông Musk đầu tư 120 triệu đô cho cái chiến dịch bầu cử của ông Trump. Nhưng mà ngược lại, ông ta đổi được một vị trí ở trong chính phủ của ông Trump, chính quyền của ông Trump. Và cái việc mà Tesla nó trong cái phiên Mỹ, trong ngày hôm sau phiên Mỹ á, nó gáp lên 15% thì phải, 14% hay 15% gì đấy, thì ông Musk qua việc này ông giàu lên được 8 tỷ đô la Mỹ. Thì ở đây là mình phân tích là thấy là ông Musk bỏ ra 120 triệu tiền mặt và đổi lại ông ta được 8 tỷ tiền tài sản và thêm quyền lực nữa, là có chân trong chính phủ Mỹ luôn. Rồi, ok. Bây giờ mình sẽ chuyển màn hình qua FOMC. Rồi, ok. Đó, thì thường là mình thấy là Powell thì hôm nay Powell lại đi đúng giờ kìa. Good afternoon. My colleagues and I remain squarely focused on achieving our dual mandate goals of maximum employment and stable prices for the benefit of the American people. Đó, The economy is strong overall and has made significant progress toward our goals over the past 2 years. 8 tỷ nhẹ nhàng The bỏ labor túi market has X70 luôn. cooled from its formerly overheated state and remains solid. Inflation has eased substantially from a peak of 7% to 2.1% as of September. We are committed to maintaining our economy's strength by supporting maximum employment and returning inflation to our 2% goal. Today, the FOMC decided to take another step in reducing the degree of policy restraint by lowering our policy interest rate by a quarter percentage point. Riêng trong cái buổi FOMC lần này, nếu mà tính theo cá nhân của mình thì nó có một cái khác, đó chính là thường là FOMC là mình sẽ hạn chế vào lệnh, nhưng mà riêng FOMC đợt này thì mình lại có một cái cảm giác an toàn nào đấy nhất định, và mình đã vào khá là nhiều lệnh, khá là nhiều vị thế trong cái việc coi như là mình đang dự đoán rằng là vàng xuống và đô lên. About the same pace as in the second quarter. Growth of consumer spending has remained resilient, and investment in equipment and intangibles has strengthened. In contrast, activity in the housing sector has been weak. Overall, improving supply conditions have supported the strong performance of the US economy. Cái này là mình nghĩ là mình không cần dịch đâu, tại vì cái bài văn này là hồi nãy là bài văn đã soạn rồi và đã công bố cách đây nửa tiếng rồi, thì mình đã dịch sơ cho mọi người đọc sơ cho mọi người qua Google Translate ha. Hôm nay tại vì mọi người thông cảm, mình for the effects of labor strikes and hurricanes on employment in October. Regarding the hurricanes, let me extend our sympathies to all the families, businesses and communities who have been harmed by these devastating storms. Mình vừa mới giảm âm lượng của bên trên Powell, tại vì mình nghĩ là mọi người sẽ ưu tiên nghe giọng của mình hơn. Nominal wage growth has eased over the past year and the jobs to workers gap has narrowed. Những cái này thì mình đã, thì hồi nãy như mình nói thì tại vì hôm nay mình không có thật sự là khỏe, có năng lượng như là những đợt khác, tại vì hôm qua thì mình ăn mừng ông Trump thắng cử cũng khá là mạnh, cho nên đấy. Inflation has eased significantly over the past 2 years. Total PCE prices rose 2.1% over the 12 months ending in September, excluding the volatile food and energy categories. Core PCE prices rose 2.7%. Overall, inflation has moved much closer to our 2% longer run goal, but core inflation remains somewhat elevated. Longer-term inflation expectations appear to remain well anchored,
as reflected in a broad range of surveys of households, businesses, and forecasters, as well as measures from financial markets. Our monetary policy actions are guided by our dual mandate to promote maximum employment and stable prices for the American people. We see the risks to achieving our employment and inflation goals as being roughly in balance, and we're attentive to the risks to both sides of our mandate. At today's meeting, the committee decided to lower the target range for the federal funds rate by a quarter percentage point to 4.5% to 4.75%. This further recalibration of our policy stance will help maintain the strength of the economy and the labor market, and will continue to enable further progress on inflation as we move toward a more neutral stance over time. We know that reducing policy restraint too quickly could hinder progress on inflation. At the same time, reducing policy restraint too slowly could unduly weaken economic activity and employment. In considering additional adjustments to the target range for the federal funds rate, the committee will carefully assess incoming data, the evolving outlook, and the balance of risks. Decisions meeting by meeting. As the economy evolves, monetary policy will adjust in order to best promote our maximum employment and price stability goals. If the economy remains strong and inflation is not sustainably moving toward 2%, we can dial back policy restraint more slowly. If the labor market were to weaken unexpectedly, or inflation were to fall more quickly than anticipated, we can move more quickly. Policy is well positioned to deal with the risks and uncertainties that we. Ở đây thì ông Biden vừa mới nói một câu, đó chính là chúng ta sẽ theo dõi cái thị trường việc làm. Nếu như mà thị trường việc làm có những cái khó khăn và có những cái diễn biến tiêu cực thì có thể là Cục Dự trữ Liên bang Mỹ sẽ cân nhắc cái việc cắt lãi suất nhanh hơn bình thường. And businesses across the country. Everything we do is in service to our public mission. We at the Fed will do everything we can to achieve our maximum employment and price stability goals. Thank you. I look forward to our discussion. Rồi, bắt đầu là câu hỏi của các phóng viên. Thank you. Given the expectation that the election outcome will produce policies that would meaningfully impact the U.S. economy next year, how is the committee taking these proposals into account for upcoming decisions, including potentially the next one in December? And can you give us any more sense of how proactive or reactive the Fed is prepared to be to changes in economic policies with the next administration? Nghe hết. Sure. So let me say that in the near term, the election will have no effects on our policy decisions. As you know, many things affect the economy, and anyone who writes down forecasts in their job will tell you that the economy is quite difficult to forecast looking out hỏi về cái việc coi như là cái kết quả bầu cử vừa rồi we don't know what the là timing có ảnh and hưởng gì substance tới of các any quyết định sau policy này changes của will be. Cục Dự trữ Liên bang Mỹ hay không. We therefore don't know what the effects on the economy would be. Specifically, Thì ở đây ông Jerome trả lời là for the achievement of our goal variables, chúng ta vẫn chưa biết maximum employment and price là stability. cái kết quả bầu cử này nó sẽ ảnh hưởng như thế nào với nền kinh tế, và cũng không biết là thị trường sẽ phản ứng ra Now, sao. just in principle, it's possible that any administration's policies or policies put in place by Congress could have economic effects that over time that would matter for our pursuit of our dual mandate goals. So we, along with countless other factors, forecasts of those economic effects would be included in our models of the economy and would be taken into account. Ông ta nói là những cái chính sách, tất cả những cái chính sách do chính phủ Mỹ đưa ra thì đều là có thể là ảnh hưởng tới cái xu hướng của kinh tế trong thời gian tới. Thì tất cả những cái này thì sẽ được những cái ảnh hưởng này sẽ được Fed coi như là cân nhắc và thu nhập dữ liệu và cân nhắc. Given that you've said you believe policy is restrictive and the Fed is now dialing back that restriction, are the growth risks presented by higher U.S. Treasury yields today any different from those you identified 1 year ago when inflation was still meaningful?
Wow. Wow. Ờ, ok, mấy cái câu hỏi chán này thì mình xin phép không dịch tại vì nó hơi tốn thời gian, nhưng mà mình chia sẻ với mọi người là mình có nhiều vị thế trải ra giữa GU sell, vàng sell và GG sell. GG thì bây giờ thì vẫn đang xanh nhưng mà không xanh như hồi nãy, nhưng mà bây giờ cái lệnh vàng của mình đang lời cũng được 6 giá. Đối với mình thì tuy là cái đợt FOMC này wow, xuống nữa đi. Đâu rồi? Point of rate cuts in 2025 is a reasonable outlook. Again, I'm going to wait. We're going to wait and see how things come in December. I mean, it's just. I would put it this way: we're on a path to a more neutral stance, and that's very much what we're on. That has not changed at all since September, and we're just going to have to see where the data lead us. We have a whole 6 weeks of data to look at. Powell đang nói rằng là Fed đang trên con đường là trở lãi suất về con số 0 rồi. Cho nên là ông ta nói là có khả năng rất là cao là trong tháng 12 chúng ta sẽ giảm lãi suất tiếp. Thì cái này là thực chất ra không có phải là một cái lời phát biểu gì nó đột phá, đúng không ạ? Bây giờ nếu như mà the last 3 months? Not really, no. So let me tell you what we were thinking. So the test of gaining further confidence was our test for the first rate cut, right? And so we met that test in September, and therefore we take that test out. If you leave it in, then it's new forward guidance. It's brand new forward guidance. What do you mean by it? Are you requiring yet further? We have to say yes or no at every meeting whether we've made further progress. The point is we have gained confidence that we're on a sustainable path down to 2%. So that I would tell you is what that's really all about. It's not meant to send a signal. Neither of those is meant to send a further signal. And saying further progress, it becomes a test. We don't want to be. We don't think it's a good time to be doing a lot of forward guidance. There's a fair amount of uncertainty in what I've said. The path that we're on, we do know where the destination is, but we don't know the right pace, and we don't know exactly where the destination is. So the
the point is to find the right pace and the right destination as we go. And I think there's a fair amount of uncertainty about that. And you don't want to tie yourself up with guidance. You want to be able to make sensible decisions as you go. Steve. Steve Leisman, CNBC. Mr. Chairman, you talked about higher rates, perhaps from an expectation of higher growth. You didn't talk about it in terms of expectations of higher deficits. Is that something you think might be behind the recent rise in interest rates? And is that are rising deficits a concern to you? So Ở đây câu hỏi về nợ công của Mỹ. Thì nếu như mà cách đây khoảng vài tiếng và thứ năm tuần trước thì mọi người đã nghe thầy Thạch giảng trên 2 buổi livestream, hai phần giảng về nợ công Mỹ, thì mọi người cũng đã nắm bắt được một phần nào về cái bản chất của nợ công Mỹ rồi, là ở Mỹ bây giờ thì đang tiêu xài khá nhiều. Changes on various parts of the economy. So we try to get smart on that, and then the law actually passes, and you'd start to put it. You probably run an alternative simulation before that happens, just to keep people trying to understand it. Then when it actually passes, it goes into the model, along with a million other things. So we have a very large economy. Many things are affecting it at any given time. And, a law change of some kind would go in there, but it would, it's a process that takes some time. Clearly, the legislative process takes a lot of time. And of course, the real question is not the effect of that law. It's all of the policy changes that are happening. What's the net effect? And, the overall effect on the economy at any given time. So I think that's a process that takes a lot of time and that we go through all the time with every administration, constantly. And this will be no different. But right now there's nothing to model right now. It's such an early stage. We don't know what the policies are, and once we know what they are, we won't have a sense of when they'll be implemented or all those sorts of things. So I think I would just say we're not doing that now, and all that will take time, and it will be very much regular order when we do that. If I could just follow up on Nick's question. Are the current rates something you feel like you need to lean against, in that they go against the direction of policy by adding restriction to the economy, or do you just take them as a given and perhaps a signal that you should do less? I just think the first question is, how long will they be sustained? If you remember the 5% 10-year, people were drawing massively important conclusions, only to find 3 weeks later the 10-year was 50 basis points lower. So, it's material changes in financial conditions that last, that are persistent, that really matter. And we don't know that about these. What we've seen so far, we're watching it, we're reading, we're doing the decompositions and reading others, but right now it's not a major factor in how we're thinking about things. Chris. Thank you, Chris Rugaber at Associated Press. You mentioned the positive economic data that we've seen since the September meeting, including the revisions to things like savings, higher GDP growth. We saw a stock market jump yesterday. That's renewed some of the questions about why do many cuts at all in this with this backdrop. So you're right. As I mentioned, and as you mentioned, the latest economic data have been strong, and that's, of course, a great thing and highly welcome. But of course, our mandate is maximum employment and price stability. And we think that even with today's cut, policy is still restrictive. We understand it's not possible to say precisely how restrictive, but we feel that it is still restrictive. And if you look at our goal variables, the labor market has cooled a great deal from its overheated state of 2 years ago and is now essentially in balance. It is continuing to cool, albeit at a modest rate. And we don't need further cooling, we don't think, to achieve our inflation mandate. So that's the labor market. Inflation has moved down a great deal from its highs of 2 years ago, and we judged, as I mentioned, that it's on a sustainable path back to 2%. So the job's not done on inflation. But if you look at those two things, we judged in September that it was appropriate to begin to recalibrate our policy stance to reflect this progress, and today's decision is really another step in that process. Overall, as I mentioned,
We believe that with an appropriate recalibration of our policy stance, we can maintain strength in the labor market even as our policy stance enables further progress toward our inflation goal. Great. And just to follow up, what might cause you to pause rate cuts in December? What kind of economic data would lead you to that path? Câu hỏi bữa đây là điều gì sẽ khiến ông dừng cái việc coi như là giảm lãi suất vào trong tháng 12? Policy down, our stance down over time to more neutral level. And as a general matter, as we move ahead, we are prepared to adjust our assessments of the appropriate pace and destination as the outlook evolves. So, for example, if we were to see the labor market deteriorating, we'd be prepared to move more quickly. Alternatively, as we approach levels that are plausibly neutral or close to neutral, it may turn out to be appropriate to slow the pace at which we're dialing back restriction. Again, haven't made any decisions about that, but that's certainly a possibility. If you can think of it as similar to what we do with asset purchase, with asset runoff, with QT. So we reach a point where we slow the pace, much like an airplane reaching the airport slows down. And so we're thinking about it that way, but it's something that we're just beginning to think about. Ở đây thì Thanks, Chair Powell. ở đây thì ông Fed ví như cái việc coi như là hạ lãi suất giống như là máy bay đáp cánh rồi. Thì khi mà máy bay càng về gần mặt đất liền thì máy bay sẽ giảm tốc độ. Thì có nghĩa là sao? Chúng ta ở đây Fed cũng đang có thể là đang nhắn nhủ là khi mà cái mức lãi suất nó bắt đầu nó đi vào cái mức thấp á, theo mình nghĩ là chắc cỡ khoảng 1-2% gì đấy, thì cái tốc độ mà giảm lãi suất nó cũng sẽ giảm theo. Around 2.3%. So we look at all of them, and we also look at 12 as well. But what it's telling us is that we really have made significant progress, and ở đây thì Fed đang trả lời câu hỏi về mức lạm phát, thì BC nó nằm ở mức 2,13%. That's why forecasts generally see a couple of upticks toward the end of the year. On the other hand, the January reading certainly looks like an example of residual seasonality, so that we saw last year. So when that falls out of the 12-month calculation in February, we should see a thing down. So it'll literally be a bump up and then down. We understand that. Overall, you see the progress on inflation, and you also look at the economy and you say, what is the inflation story now? Where's it coming from? So I point to a couple of things. One is the non-housing services and goods, which together make up 80% of the core PCE index, are back to the levels they were at the last time we had sustained 2% inflation, which happens to be in the early 2000s for a period of 5, 6, 7 years. So they're back to that level. What's not is housing services. So let's talk about housing services. Housing services is higher. What's going on there is, market rents, newly signed leases are experiencing very low inflation. And what's happening is older, leases that are turning over are taking several years to catch up to where market leases are, market rent leases are. So that's just a catch-up problem. It's not really reflecting current inflationary pressures. It's reflecting past inflationary pressures. So that's one thing. The other thing is I'd say look at the labor market, not a source of inflationary pressures. Where's it coming from? It's not a very tight economy. What is the story about inflation? You see that catch-up inflation also in insurance and several other areas. So you're seeing, we're not declaring victory, obviously, but we feel like the story is very consistent with inflation continuing to come down on a bumpy path over the next couple of years and settling around 2%. That story is intact, and it won't be one or two really good data months or bad data months aren't going to really change the pattern at this point now that we're this far into the process. So you're quickly trying to get to that neutral rate that you see, or do you foresee that you have some time to get there? Nothing in the economic data suggests that the committee has any need to be in a hurry to get there. We are seeing strong economic activity. We are seeing ongoing. Ở đây câu hỏi là cái tốc độ giảm lãi suất của Fed, thì ở đây Jerome Powell vừa mới nói rằng là Cục Dự trữ Liên bang Mỹ không thấy lý do để mà có thể giảm lãi suất nhanh được.
bởi vì những cái dữ liệu thị trường đang rất là tốt và có thể chịu đựng được cái việc mà lãi suất giảm từ từ chứ không cần phải nhanh. Hi, Chair Powell. Craig Torres from Bloomberg. Two questions today. Did you learn anything about what Americans think about the economy from the election results? First question. Second question. I want to talk about some labor market indicators, and I do so with great respect for your attentiveness to the maximum employment side of the mandate, Chair Powell. So the unemployment rate has been at 4% or higher for 6 months. One of the broadest measures of unemployment is up about 0.5 point from a year ago. Compensation gains are sliding back. The quits rate, a signal of labor market dynamism, has been heading down to that bad neighborhood of the 20 teens. So you have put a marker at Jackson Hole saying any further cooling is unwelcome. It is cooling generally a little bit further. So at what point do we reach what you would describe as a shortfall from maximum employment? Thank you. Sure. So on your first question, I'm not going to talk about anything that relates directly or indirectly to the election. On the second one, this is the great question, and so one we think about all the time. So I'll just say a couple things. There's nothing really surprising here. What we know is that the unemployment rate is low. We also know that it's moved up significantly from a year or so ago. So we've seen a big change upward in unemployment. Sometimes that has meant bad things. So far, it doesn't appear to be. It appears that I wouldn't say that the labor market has fully stabilized, because I do think it's continuing to very gradually cool, but it seems to be in a good place. And our policy, of course, is designed to keep it in that good place, to maintain the strength in the labor market while also enabling further progress on inflation. You mentioned a bunch of indicators, and you're right. The openings to unemployment rate is back to a normal level. I would characterize it more broadly as normalizing. You mentioned wages. Wages are still running just a bit above where they would need to be consistent with 2% inflation, unless productivity is going to remain at this high level. If we see productivity, more sustainably at these high levels, then that would sustain higher wage gains. So I would say, in fact, you can say it the other way, that wage increases are now consistent with 2% inflation given current productivity readings. But of course, the lore on productivity readings is whenever you see high readings, you should assume they're going to revert pretty quickly to the longer term trend. That has always been the case for 50 years. But it may be that we're now 5 years. If you look at the NIPA revisions that came out a month ago, we're 5 years into a nice set of productivity readings, which are sustained and very healthy. But overall, it's a good labor market. We could talk about 20 different data series. We'll be looking at all of them, of course. But we don't want the labor market to soften much from here. We don't think we need that to happen to get inflation back to 2%. Victoria. Hi, Victoria Guida with Politico. Some of the president-elect's advisors have suggested that you should resign. If he asked you to leave, would you go? No. Can you? Ở đây mới nói là có một vài nhân viên của chính quyền Trump là đang có ý kiến là đang muốn Jerome Powell từ chức. Thì nếu như mà nói là ông hãy tự rời ghế chủ tịch Fed đi thì ông sẽ có đi hay không? Ông Powell nói một câu không. Ông có muốn nói thêm không? Không. About what companies and consumers think about where the economy is going from here rather than looking backwards. And does that match up with what your forecasts have been and what you think the appropriate policy path should be? So it's hard to characterize a really interesting set of discussions we had, and of course you'll see them in the minutes.
in 3 weeks. But I would say this: I think the comments from our Reserve Bank colleagues and from the CEOs that they talk to are pretty constructive on the economy right now. Pretty constructive, feeling that the labor market is back to normal, to the point where it's no longer that much of a discussion topic in their worlds, whereas 2 years ago it was all they were talking about. So they feel like the labor market's in balance. People feel good about where the economy is. Demand is obviously pretty strong, and you're seeing 2.8% growth in the third quarter estimated. Maybe the year's 2.5%. This is a strong economy. It's actually remarkable how well the U.S. economy has been performing with strong growth, a strong labor market, inflation coming down. We're really performing better than any of our global peers, and I think that is reflected in what you hear from what I hear people hear from CEOs. I don't get to talk to a lot of CEOs in my job, but I hear what others summarize from those, and of course I hear the Reserve Bank presidents do a lot of that, and it's pretty constructive overall. Now, that's not to say there are areas of caution and things like that, but ultimately, overall, pretty positive. Well, to follow up the areas of caution, if there were black clouds on the horizon that you identified as something you're watching, what would they be? I think it's things like clearly geopolitical risks around the world are elevated, and just as clearly they've had relatively little effect on the U.S. economy. Now, that can change through the price of oil or otherwise, but people talk about those as something that's on the horizon all the time. But ultimately, if you look at the U.S. economy, its performance has been very good, and that's what we hear from business people, and expectation that will continue. If anything, people feel next year. I've heard this from several people that next year could even be stronger than this year. Andrew. Hi, it's Andrew Ackerman with the Washington Post. I just wanted to follow up on the discussion earlier on fiscal policy. Your predecessors, Greenspan and Volcker, spoke up loudly when they thought large budget deficits endangered economic or financial stability. Will you do that too? And right now we're in a period of full employment. We have large budget deficits and debt at historic highs that are rising. Is that something you'd speak out against? So, I have said many times, no more, no less than what the predecessors you mentioned have said. And what that is that the U.S. federal government's fiscal policy is on an unsustainable path. The level of our debt relative to the economy is not unsustainable. The path is unsustainable. And we see that in, you've got a very large deficit you're at full employment, and that's expected to continue. So it's important that we, that to be dealt with. It is ultimately a threat to the economy. Now, I can say that. I don't have oversight. We don't have oversight over fiscal policy. I've said it on many occasions, just said it again. Ở đây ông Powell vừa mới chỉ trích về cái việc coi như là chính phủ Mỹ chi tiêu, nói rằng là cái khối nợ công của Mỹ thì không phải là một cái điều đáng lo ngại, nhưng mà cái điều đáng lo ngại ở đây thì ông Jerome đánh giá là cái cách mà chi tiêu của chính phủ Mỹ chứ không phải là cái khối nợ đấy. Axios. In response to Howard's question, you said it wasn't an ideal time to give forward guidance because of the economic uncertainties. Can you lay out what some of those uncertainties are and whether or not it includes some of the proposals that the president-elect has put out on the campaign trail? Tariffs, for instance? No, I was not referring to the new administration's policies at all, nor will I today. What I'm just saying is, as we look ahead, we know, and I mentioned this in my statement, that the risks are two-sided. I guess I should start by saying that we think that the economy and we think our policy are both in a very good place, And but as you look forward, you say, what are the risks? And one risk is that we would move too quickly and find ourselves having moved too quickly, and inflation comes back,
and we lost our chance to get inflation back to 2%. So we have Ở to đây avoid that risk, and that ở đây to Jerome avoid that đang risk, nói that về means cái you want to tốc move độ carefully. mà giảm lãi The suất. other risk is that we move too slowly. Thì ở đây là We allow the labor market to weaken nên too đi một much cái tốc độ coi như là and vừa phải. do Tại unnecessary vì nếu như damage to mà the labor market and giảm to lãi people's working suất lives. mà quá nhanh thì ở đây chúng ta có một cái rủi ro là lạm phát nó sẽ quay trở lại. Nhưng mà nếu mà đi mà quá chậm thì nền kinh tế là có thể rơi vào khủng hoảng. Cho nên là ở đây á, là đối với Fed, những cái dữ liệu mà đang được Fed coi như là nghiên cứu, thì cái tốc độ giảm lãi suất hiện tại bây giờ là theo ông Jerome là đang rất là tuyệt vời, rất là hoàn hảo. Of what the right path is, it's not as important. The precise timing of these things is not as important as the overall arc of them. And the arc of them is to move from where we are now to a sense of neutral, a more neutral policy. We don't know exactly where that is. We only know it by its works. We're pretty sure it's below where Rồi we bây are giờ mục now. tiêu của Fed coi như là giảm từ bây giờ cho tới There will be về more uncertainty about where that is, and we're going to move carefully as this goes on, là cái so mức that we can increase the mức lãi suất chances that we will get it right. neutral là vô neutral là gì? Thank you, Chair Powell. Simon Raminovich with The Economist. I know you don't want to share Tiếng your Việt là decomposition trung of bond yields, but if you look at the break-evens, it is clear that longer-term inflation expectations do seem to have risen up at about 2.5%, for example, on the 5-year. That's up half a point from when you cut in September. Do you have any concern at all that longer-term inflation expectations are de-anchoring, or put another way, are anchoring at a slightly higher level? Thanks. So we would be concerned if we thought we saw longer-term inflation expectations anchoring at a higher level. That's not what we're seeing. We're still seeing, between surveys and market readings, broadly consistent with, I looked at the 5-year earlier today, and it's probably moved, but it's kind of right where it's been, and also it's pretty close to consistent with 2% PCE inflation. So that's been a traditional one that we look at a lot. But overall, expectations seem to be, and really have throughout this, in a place that's consistent with 2% inflation. But you're right to say we watch that very carefully, and we will not allow inflation expectations to drift upward. But that's really why we reacted so sharply back in 2022 was to avoid that. Kelly. Hi, Chair Powell. Kelly O'Grady, CBS News. We just talked about what you've heard from business leaders on the economy, but many average Americans are still not feeling the strength of the economy in their wallets. So what's your message to them on when they might expect relief? So you're right that we say the economy is performing well, and it is, but we also know that people are still feeling the effects of high prices, for example. And the world went through a global inflation shock, and inflation went up everywhere, and it stays with you because the price level doesn't come back down. So what that takes is it takes some years of real wage gains for people to feel better. And that's what we're trying to create. And I think we're well on the road to creating that. Inflation has come way down. The economy is still strong here. Wages are moving up, but at a sustainable level. So it's just, I think what needs to happen is happening, and for the most part has happened. But it'll be some time before people, regain their confidence and feel that. And we don't tell people how to feel about the economy. We completely respect what they're feeling. Those feelings are true. They're accurate. We don't question them. We respect them. And just a quick follow-up, President-elect Trump has been critical of your performance. Any concern about his influence on the Fed's independence? I'm not going to get into any of the political things here today. Ở đây vừa mới câu hỏi là coi như là ông Trump khá là chỉ trích về những cái hành động của Fed và đánh giá thấp cái khả năng của Fed, thì ở đây thì ông cảm thấy như thế nào về cái việc coi như là Fed đang độc lập với lại cái chính phủ Mỹ? Thì ông Jerome trả lời rằng là trong bây giờ thì tôi lại không muốn nói về những cái yếu tố chính trị. That is actually our plan. It's of course a very difficult thing because you're
anything you do with interest rates will hurt one side or the other, either the inflation mandate or the employment mandate. I would just say that we've been able to see inflation come down a whole lot, much closer to our goal, without the kind of sharp increase in unemployment that has often accompanied programs of disinflation. So, knock on wood, we've gotten this far without seeing a real weakening in the labor market, and we believe we can complete the inflation task while also keeping the labor market strong, and that, of course, is exactly what we're trying to do. Can you rule out an interest rate hike next year? No, I wouldn't rule anything out or in that far away, but that's certainly not our plan. I mean, our baseline expectation is that we'll continue to move gradually down towards neutral, that the economy will continue to grow at a healthy clip, and that the labor market will remain strong. If you look at our that will not change from the September SEP. That is our baseline forecast, and short of some exogenous event, that will continue to be our forecast for the foreseeable future. So, but ultimately, we're not in a world where we can afford to rule things out a full year in advance. There's just too much uncertainty in what we do. Let's go to Jean for the last question. Những cái phát biểu này Chair Powell, Jean Young with của M&I Market Jerome News. thì hình như thị trường I đánh giá wanted to là go không back tốt to a cho đô comment nhỉ? that you had made about Americans being quite unhappy about the cumulative price level rises over the past few years, even though now inflation is back on a path to 2%. Would it be appropriate for the Fed to undershoot for a while on its inflation goal under the average inflation targeting regime, so people have a chance to catch up? No, that's not the way our framework works. We're aiming for inflation at 2%. We did not think it would be appropriate to deliver. Đây là chỉ số đô la, thì mọi cũng thấy là nó không mấy. Ở vàng đây thì búng lên rồi. Rồi bây giờ kết thúc ha. Kết thúc phát biểu của Fed. Mình mong là bây giờ những cái giá mà mình đang theo dõi thì nó sẽ đi vào trong cái quỹ đạo mà mình mong muốn. Rồi ok, mình tắt cái này được rồi. Rồi ok. Rồi ok. Hôm nay mình thấy mọi người cũng khá là mệt mỏi. Cái số lượng xem của mình thì trong hiện tại như là ít hơn ngày những cái bữa FOMC trước. Thì theo mình nghĩ thì tại vì là mọi người vừa rồi là chủ nhật vừa rồi thôi là Mỹ vừa mới chuyển sang giờ mùa đông, cho nên là thay vì chúng ta có FOMC vào trong 1 giờ sáng thì bây giờ chúng ta có 2 giờ sáng lần, mà 2 giờ sáng vào ngày thứ Năm thì rõ ràng là ngày mai mọi người còn phải dậy đi làm nữa mà, cho nên mình hiểu. Nhưng mà mình vẫn sẽ nói không phải là chỉ cho 2 người, nhưng mà rõ ràng là khi mà mọi người coi lại cái video này thì mọi người cũng rút ra được những cái gì đấy. Thế thì ở đây thì sao? Nếu như mà nói về phân tích diều hâu hoặc là bồ câu thì mình thấy là nghiêng về bồ câu hơn chút xíu, bởi vì chúng ta đang có một cái giai đoạn là Fed sẽ bắt đầu giảm lãi suất, với lại theo lời của Fed nói luôn là nó sẽ đi với một cái tốc độ ổn định, không quá nhanh và cũng không quá chậm. Bởi sao? Bởi vì khi mà chúng ta đi giảm lãi suất chậm thì bắt đầu là thị trường đang có khả năng là sẽ không có gồng được cái mức lãi suất. Nếu mà đi nhanh thì chúng ta lại có là lạm phát là sẽ trở lại. Cho nên là Fed cũng đang khá là cẩn trọng trong cái quá trình lãi suất của mình. Và mèo cũng tự khen mèo dại đuôi, thì Jerome cũng hồi nãy cũng vừa mới công bố là cái lộ trình của Fed là rất là hợp lý. Right.
Thì bây giờ nếu như mà nói những cái danh mục đầu tư của mình thì mình cần vàng giảm xuống và mình cần GG thì rất là ổn. G có vẻ là đang mạnh. Rồi vậy đi, không sao hết, để đó. Vàng hôm nay hồi cũng khá là mạnh đúng không ạ? Vàng hôm nay hồi cũng được hơn 50 giá, 60 giá rồi. Rồi, đã xem. Rồi, ok. Thế thì bây giờ á, cái cuộc họp FOMC đã kết thúc. Thì ngày mai vẫn còn khá là nhiều việc. Cho nên là mọi người cứ hãy tiếp tục trao đổi những cái ý kiến của mình vào trong những cái group cộng đồng của Investment Analyst. Mình sẽ rất là chào đón. Rồi, ok mọi người ha. Hôm qua thì cũng như mình nói, hôm qua là mình cũng ăn mừng cái việc Trump lên làm tổng thống khá là sâu, khá là kỹ càng, ăn mừng khá là kỹ. Cho nên là hôm nay thì mình cũng sẽ kết thúc livestream tại đây. Và từ bây giờ trở về sau thì mọi người cũng thấy đó là mình và các thành viên của Investment Analyst sẽ xuất hiện nhiều hơn qua những cái buổi livestream hoặc là qua những cái video ngắn. Ở đây thì mình đang có kế hoạch là sẽ có những cái video nó dài hơn, nó sẽ bổ ích về kiến thức hơn trong những cái khoảng 10 tới 20 phút gì đấy. Rồi, mời mọi người theo dõi fanpage của Investment Analyst trên Facebook và Analyst Academy ở trên YouTube nhé. Rồi, ok, chúc mọi người ngủ ngon và xin chào mọi người. Ngày hôm nay cũng có thể nói là kết thúc một cái tuần mà nó khá là, mình có thể nói như nào nhỉ? Nó khá là nhiều biến động đúng không ạ? Hai cái sự kiện đó chính là cuộc bầu cử tổng thống Mỹ và FOMC. Thì hôm nay chúng ta đã có FOMC qua rồi, cho nên là vì vậy có thể là ngày mai là mình sẽ có một cái thời gian biểu nó nhẹ nhàng hơn chút xíu ha. Rồi, ok, bye bye mọi người, chúc mọi người ngủ ngon.